Thì căn nhà như trước tôi bán thì cũng được mà. Năm nào bà cũng bán. Là cho mẹ xin ở đây đi. Tôi xin một tí gạo về làm cơm tối thôi. Đi. Đi về đi. Đây, gạo ấy. Đây, cơm mẹ ăn đi, cái này em được mấy ngày rồi đấy. Được con bé. Ôi, vâng. Mẹ lấy thế được rồi. Cái mẹ muốn ăn quả xoài nữa. Rồi lấy thêm quả xoài được rồi, để ý cho các con thôi. Bảo không cho đấy. Tôi được một bao tôi về đây. Đấy.
Ai bảo đi lấy chuối. Bác chuối giờ này chưa thấy về, đi lâu thế nhỉ? Không biết các bạn ở dưới cái liều bé của mình có hổ mình tưới rau không? Nếu có hổ mình tưới á, bây giờ chắc còn bằng khe rồi. Đấy, hai mẹ con mình tưới ở trong vườn này bây giờ xanh lè. Gốc nào cũng như gốc đấy. Bây giờ chỉ lo mấy cái chỗ liều bé ở ngoài kia, mẹ con trồng mấy gốc bắp cải súp lơ này. Sợ bà kia đấy, bà đấy ở kia là lười không chịu. Của hai mẹ con mình tưới, sợ khô nước quá nó vàng thôi. Còn ở đây là hai mẹ con tưới suốt thì xanh lè. Bây giờ cào một lần qua thì càng tốt hơn nữa. Hai mẹ con trồng để đấy rồi. Và đấy ở đấy nếu không vội chăm sóc thì tôi cũng không biết nói nữa. Nếu không ở đấy không hộ tưới á, chắc là mấy hôm mẹ con mình phải tranh thủ lên tưới rồi. Không thì mình đã bỏ công trồng vào đấy rồi mình không chăm sóc thì không được. Mình cũng phải mất công chăm sóc mình mới có ăn. Nó to thì có ăn này, có bán này. Bà này lười thế này không biết ở đấy thì có hộ tưới không đấy, đang lo. Cô này, cô vườn này rộng này, cao một lần thế này là mày cũng đẹp lắm đấy. Nghĩ là mấy hôm chắc vậy vụ con gái tranh thủ xuống tưới chỉ một tí phân, không thì không được đâu. Chung bỏ đấy thì không được, phải chịu khó làm thì có ăn. Con đi đánh chuối về đã.
vườn nở cao rồi, nó tại nở cao hết rồi. Con này đánh chuối có sang con thích không kìa. Cái này ở nhà tao vườn nó phải lâu lâu không thấy con gì. Mẹ lên nhà lấy con ra cho con nhé. Con này, con dao kia để mẹ con đi chặt củi thôi, dùng con này mới phải con dao thái chuối. Con này để mẹ con lấy đi chặt củi thôi. Loại này rồi. Để con thử dùng xem nào. Đấy, cái sáng của con. Cái này nó phải dao thái chuối. Con này là con lấy củi chặt cây đi. Con thái chuối nhé. Mẹ vào bếp rửa tí bát.
con thái chuối lớn vào cắm nó vẫn ăn nhỉ. Con ơi, to thế này với lại nhiều này nuôi cắm nếu cảm thấy không mua được hết thì bây giờ còn có đàn vịt nữa. Chắc lâu lâu mẹ con mình lại đi chặt chuối bác về xong thái xong lớn vào cắm nuôi nhỉ. Cái này ăn nó mát mà, chuối nó ăn nó mát lắm. Đấy nó thích ăn lắm đấy. Con ơi, nuôi đàn này no rồi, mẹ con xuống dưới xem vịt đi. Ngoan thật nhỉ. Nó ngồi thành chum đấy nhỉ. Như là chum súp lơ nhỉ. Con thấy đẹp không? Con bắt cái đàn đấy kia đi cho vào. Cái này nó vừa bắt cho vào nó chưa quen. Nó không quen cơ, nó mới theo cái đàn vịt này. Phải tách cái này con mẹ mới đẻ trứng nhanh. Không thì con mẹ nó không đẻ trứng nhanh đâu. Nhìn cái này này cái thích nó chung nó xếp thành một đống này. Chắc cái bóng ấm lắm nhỉ. Quê cái bạn này nó không có gió vào rồi, giờ nó ấm rồi. Còn có nước này, còn có cám cho nó ăn. Nó phải con người về quê đó. Cái gió. Quê khiếp thế này nó không có gió vào nó ấm rồi. Con đâu? Con ở nhà. Bà lại lên đây làm gì? Đâu lên tí thăm các con. Con trai đó, con trai đi làm. Con rể đi làm rồi, chưa về đâu. Hôm qua con dâu mấy của bà lên, hôm nay bà lại lên. Lên làm gì? Ơ, cái gì con dâu mới à? Cái gì con dâu mới đâu? Về con hỏi tiền. Hỏi tiền Về á? hỏi bảo có tiền không? Có cho nó đi giả nở. Có cái tiền cho đâu. Nó lại đi làm rồi. Thế bà lúc nào cũng nói bảo con dâu mấy đi báo tiền cho rút đơn xong là cho con dâu mấy đi làm kiếm tiền. Cái gì con dâu mới? Bây giờ nó đi công ty rồi. Lại đi tìm làm việc rồi. Nó có ở nhà đâu. Bà tốt nhất là cho con dâu mấy đi làm. Không thì bà với con dâu mấy đấy, ở chung ấy, tí lại tính kế về hai mẹ con tôi đấy. Bà nói thế nào chứ? Có tính kế gì đâu. Nhưng mà bây giờ bà bảo con dâu mấy đi làm thế này thì được rồi. Có cái gì con dâu mới đâu. Nó về con tính kế mai con như trước ấy. Chẳng tính kế nó bán lừa tôi bán căn nhà rồi. Bây giờ phải đi làm để lấy tiền để hổ tôi chuộc căn nhà thôi. Bà đi đâu thế đi? Này, mẹ con tôi nhà việc lắm, con vào nhà làm việc đó. Bà ơi, bà ơi, tôi có một tí việc này. Việc gì? Chuyện nào? Việc gì đấy? Có một tí chuyện hỏi bà thôi mà. Chuyện gì? Chuyện gì đấy? Có chuyện gì mà tôi lâu tôi không gặp bà thì về đây chơi xem bà thế nào. Cái Bà lại định lên lừa tôi bán căn nhà của tôi à? Bây giờ không có rồi. Tôi bán cho cháu Tư hết rồi. Tôi cầm tiền cho con rể cầm hết rồi. thế thì căn nhà như trước tôi bán thì cũng được mà.
Năm nào bà cũng bán. Giờ Tôi bà là bán rồi. mà nhà tôi bán tôi cầm tiền mới đúng chứ. Tôi cho bà bán á. Thế bà cầm tiền bà chẳng trốn đi chỗ khác mà dùng tiền tôi à? Giờ tôi bán hết rồi, cho cháu tôi hết rồi, giao cả sổ bìa đỏ hết rồi. Tiền tôi cầm hết cho vào túi về cho tôi, cho con rể tôi cầm giữ hết rồi. Giờ tôi không có đồng nào đâu. Tôi đã biết rồi, bà đừng ý định bán rồi. Thì trước tôi mới bán. Bà bán được bao nhiêu ấy? Bao nhiêu thì bao nhiêu, bà hỏi làm gì? Tiền tôi đã giao cho con rể giữ hết rồi, giờ tay tôi không có đâu. Thì bà bán được bao nhiêu? Bảo tôi cũng được mà. Bảo bà làm gì? Bảo tôi xem thế nào, tôi không thì bà lại cho tôi vay. Tôi không cho đâu, tôi giao cho con rể giữ hết rồi. Giờ tôi già, tôi đi đâu tôi chỉ có ban ngày mà mẹ con tôi đi kiếm đồng nào hay dùng đồng đấy thôi. Nhưng mà bà đã Cái bán, đấy là tiền cục tôi không dùng đâu. nhưng mà bà đã bán xong rồi thì cho tôi vay đi. Tôi vay mua để chuộc căn nhà về. Không cho đâu, tiền tôi để đấy. Không Đằng cho nào đâu. tiền đó bà cũng để đấy, không dùng đến đâu mà, cho tôi mượn. Tôi cho bà tí bà chẳng mang đi xài hết à? Không, tôi chỉ đi chuộc căn nhà về Không. thôi. Tôi không cho đâu. Thế bà bán bao nhiêu? Nhá. Nhưng mà bà bán bao nhiêu? Bao nhiêu thì bao nhiêu, quyền của tôi nói thì nói, thích nói thì nói, tôi không thích nói thì thôi. Nói ra đi. Không. Nói ra xem nào. Tôi chả cần nói ra thì bà giật mình. Tại sao mà bà đã bán được đắt thì tại sao bà không cho tôi vay? Tiền nhà tôi cho bà vay làm gì? Bà vay bà có trả đâu. Tôi vay tôi chuộc nhà cơ mà. Không, tôi đã không cho là không cho. Chuộc nhà xong mai cái nhà này rách nát xong bà cũng quay ở đấy cái nhà to tướng đây mà. Nếu tôi cho con rể mai tôi bảo con rể đi gửi ngân hàng, không cứ mà để ở nhà sợ mất. Có ai lấy đâu. Phòng thế Thế thôi. có ai trộm đâu. Tôi nói phòng sợ ở nhà mẹ con mình đi vắng xong là có người vào trộm ạ. Tôi chắc bảo con rể lấy đi gửi ngân hàng. Cái căn nhà này chắc bà không dám nói thế này, chắc bán khoảng 15 triệu bố. Thật đấy? Chắc 15 bán triệu được thôi. 15 triệu á? Tôi nói ra bà là đừng giận mình nhá. 150, 150 triệu. Thế à? Tôi chỉ Cái giao nhà bé thế này cũng được à? được mà, tôi giao cho sổ biển đổi cho cháu Tư hết rồi. Bắt tay hai bác cháu bắt tay cả cháu gái nữa. Xong rồi Căn nhà giao, được 150. tôi chỉ danh giấy hết rồi, giao cho sổ biển đổi hết rồi, cho tôi cả gà cả ngan cả ngỗng cả ao cả cá các thứ. Nhưng mà Đấy. Tôi biết ngay mà. Bà nó lừa tôi đi làm về vào mủ cho tôi ăn, có được chưa được ăn một miếng nào. nhưng mà Nó lúc bán đấy rồi. nhưng mà lúc đấy bà bảo Đúng tôi là mổ ấy. kiệt thật sự ấy, kiệt đấy. Không phải, lúc đấy bà bảo tôi mổ gà còn bé, bây giờ gà to lắm, còn nào cũng như con đấy. Thế thì Kiệt lắm. mủ cho tôi một con ăn cũng không được. Nhưng mà lúc đấy Tôi bà lên đây thì các con phải mủ cho ăn. lúc Thì, đấy bà bảo mủ một con đi hổ làm mệt về mủ con cũng không được. Lúc đấy tôi đi làm khổ thì lúc nào cũng bảo mủ cho ăn mà gà bé bé. Bây giờ thì bán xong mới bảo gà to tướng. không phải đâu bà, kiểu gà đấy tôi nuôi ngô thì ban ngày lúc đấy bà nói ấy, bảo tôi bắt mổ ăn ấy thì gà bé không phải gà bé. Tôi nuôi ngô ban ngày không bắt được. Nói bà không hiểu à? Đấy. Bây giờ chỉ toàn là nói thế thôi mà. Đúng là cái người kiệt nó nói thế thôi. Đã mình mà quyết định mình ăn thì mình bán lúc nào mà chẳng được gà. Thôi thế được rồi. Tôi hứa với bà. Ui, bán xong rồi bây giờ còn hứa Không, cái gì. tôi hứa bà, tôi bảo cháu Tư ấy, cái ao ấy, cháu Tư bảo là cho tiền cá tôi bảo tôi không lấy đâu. Khi nào cháu Tư tháo ấy thì tôi xin ăn một bữa. Thế lúc nào cháu Tư tháo ấy, có cá ấy, thì cháu Tư gọi tôi thì tôi gọi bà theo tôi đi ăn nhá. Ồ, bữa cá của bà đấy á, lúc nào con rúng rang hết con chưa được ăn mà. Bà cứ yên tâm đi. Khi nào cháu Tư tháo đã, cháu Tư gọi tôi đã, tôi hay gọi bà. Bán cho người ta rồi, bây giờ mới bảo để người ta tháo á. Cháu Tư cũng bảo là nó Giờ chắc con rúng rang hết con chưa được không. miếng nào. Cháu Tư bảo tháo ấy, nó bảo không biết Trời. mấy tuần nó tháo ấy. Tháo xong nó gọi tôi đi ăn. Như mình thì bảo tôi bán thì giao cho người ta xong cái ao tôi tháo lấy cá đó, thế này thì còn nghe được. Tôi không Giao cả ao cả gà vịt rồi các loại rồi. gà Bây giờ vịt thì lấy đâu. thì con Người ta cái tháo tôi còn con bảo rể đâu. tôi cũng khắc lấy nhiều. Hai mẹ con tôi không nuôi được hết, xong tôi cứ cho hết. Nói cái kìa. Tôi chỉ đóng cửa đi thôi. Xả lắm ô. Bảo Sao thế nào?
Tôi cầm 2-3 cục tiền, bà nhìn thấy bà còn giật cả mình. Bà đã cầm tiền rồi, bảo mấy cục hay 3 cục rồi. Bao giờ á, bà còn bảo lấy chờ ăn cá. Như con người là đi xin ăn như tôi, thế thôi. Lại đi xin ăn thôi mà. Và căn nhà đã bán rồi thì lại bảo con đấy chờ ăn người ta cho. Nhưng mình đi xin ăn thế này buồn cười chết rồi, xấu hổ lắm á. Là đi xin ăn cũng xấu hổ lắm. Thôi, hai vợ chồng cháu Tư cũng ngày tốt mà, xấu hổ cái gì. Người ta tính tốt là tôi mới bán căn nhà cho mà. Nhưng mà đã bán rồi được 2-3 cục tiền rồi ấy. Bây giờ lại bảo đi con chợ ăn à? Chẳng Không. bằng đi xin à? Cái đấy thì nó khác hứa tôi mà. Để đi Tôi xin không ăn lấy đấy. không tháo cá thế này thì may bác ạ. Bác không lấy cá thì may cháu tháo, cháu các gọi bác xuống. Nó khác nói mà có phải tôi đi xin ăn đâu. Thế thì cứ ở đây chờ, ở đây mà chờ. Cả không gọi tôi cũng có thiếu gì tí. Các con đây có gà, có nhiều thứ mà. Thế chỗ tiền thì bà không cho vay thôi, không nói nữa. Bà, tôi như thế này, bây giờ tôi một mình ở trong ấy, cũng thấy buồn chán lắm một mình. Thì hay là bà xem thế nào, hai mẹ con bà lại cho tôi về ở đây đi. Không có đâu, tôi không cho đâu. Bà còn may lắm ấy. Hai mẹ con tôi làm cái lán bé kia, bà còn có nhà ở đấy. Không thì bây giờ không biết là bà đi chạy đi ngủ ở ngoài đường hay ở chỗ nào đấy, đi vào rừng đấy. May đấy. Chẳng qua tôi nể con rể thôi, không thì tôi không muốn cho bà ở đâu. Mà tôi, Nói đến là tôi còn thấy bực mình rồi. tôi một mình ở đấy cũng buồn chán lắm. Buồn đấy là Tôi tùy muốn bà về chứ. mà. Ở Tại đây bà tôi chứ đông tại người. ai. Tôi không cho đâu, không có đâu. Tại tôi thì tôi cũng chẳng làm gì đâu bà. Không có, tôi không có cho bà ở đây đâu. Cái căn nhà của bà ấy tôi có bán được đâu. Đó bà cũng khắc bán rồi mà. Bà đã cầm hàng cục tiền rồi mà. Mai đấy, đứa cháu Tư kia. Nếu bà không biết dỗ ngọt đấy. Nếu bà biết dỗ ngọt thì cháu Tư bà mua thì cái căn nhà đấy thì tôi mất rồi. Cái số tiền hơn 100 triệu là tôi mất rồi, căn nhà đấy. Cái chuyện cũ không nhắc nữa bà. Bà cũng đằng nào cái nhà bà cũng đã bán xong rồi. Bà với con nữa là cho mẹ xin ở đây đi. Không cho đâu. Tôi không cho đâu. Cả con nữa, con giúp mẹ đi. Cho Bà đi xin về cho đi. mẹ ở đây đi, con. Đi, bà đi về đấy. Tôi không cho bà ở đây đâu. Cho tôi ở đây cũng được. Không được đâu. Tôi một mình khác ở thì tôi cũng thấy buồn lắm. Buồn chán lắm. Không, tôi đã nói một câu là một câu. Nó bảo không cho ở là không cho, bà đi về đi. Không. Đi, đi về đi. Cho tôi ở đây đi. Bà cho tôi xin ở đây đi. Không cho đâu. Tôi đã nói không cho là không cho. Đây nhà cũng rộng mà, cho tôi ở cũng được mà bà. Cho bà ở cái lán lều bé ở dưới là quá tốt đấy. Thôi, không nói nhiều đâu, bà đi về đi. Bà. Đi về đi, Cho tôi ở đây đi. đi về. Tôi đã nói rồi, tôi không cho là không cho. Bà không nghe thấy à? Thế thì không cho tôi ở đây cũng được. Bây giờ tôi xin bà với con dâu một tí gạo. Con, cho mẹ một tí gạo đi. Bà bảo xin gạo tôi á? Tôi cũng không cho đâu. Thế bà ở dưới kia bà không biết tự đi kiếm tiền mà mua ăn à? Toàn đi xin ăn thế này thôi à? Không, tôi hết gạo tôi xin tiếng được mà bà. Tôi không cho đâu. Không nói gì nhiều. Bà đi về đi. Không, Đi. tôi xin một tí gạo Phải để nói làm nhiều cơm đâu. tối thôi mà. Gì cơm Xin tối mà một cơm tí tối. gạo thôi. Không biết tự đi kiếm tiền để mua à? Đi. Đi về đi. Tôi xin một tí gạo về làm cơm tối thôi. Đi. Đi về đi. Người nào xin sổ. Ê, con ơi, con xem này. Thế bà ngoài của con ấy ác thế này. Con này, Du mẹ ngã thế này. mẹ bảo đi về đó. Nó du mẹ ngã này đó. Mẹ bảo một tí đi về thôi. Làm gì mà lại ngáo Không phải là rồi. mẹ du nặng Nó mẹ đâu. nó đuổi mẹ. Con thấy mà mẹ không được du mạnh đâu. Nó đuổi mẹ, bảo nó du đuổi mẹ đi đi về về thôi. thôi. Đấy, trời nó dễ bẩn như cái gì ấy. Vừa đấy gì? Mẹ lên làm gì? Mẹ
Mẹ xin một tí gạo về ăn. Mẹ hết gạo rồi. Không phải bà lên đây mà xin gạo đâu. Còn xin tiền mẹ nè, xin vay tiền mẹ nè, xin nhà ở nè. Không được, xong là lại xin gạo. Xong mẹ mới đuổi đi về đó. Có phải xin mỗi gạo đâu. Mẹ chỉ xin một tí gạo thôi bà cũng đủ tuổi cho mẹ này. Thế Đủ tuổi à? Thế Lúc con đấy bảo mà mẹ- bà về xin tiền tôi bảo giấu đâu. Con có con gái tôi nghe thấy này. thế con là mẹ ở dưới cơ mà. Mẹ lên đây làm cái gì? Không, mẹ cũng chưa được kiếm được tiền thì mẹ về vay tí con xin một tí gạo về ăn thôi, cơm tối thôi. Gồm gì? Con mà mẹ ở dưới tự đi lo làm này cái nọ, lấy ví dụ đi tìm hàng này nọ đi bán thôi mà mua đồ ăn thì thoải mái mà có cái gì đâu. Nhưng mà bây giờ mẹ chưa hết tiền thì mẹ về xin một tí gạo của các con cũng được mà con. Hết tiền thì không chịu đi làm. Không chịu đi làm thì lấy cái gì ăn? Giờ lại lên đây rồi. Chịu ở đấy. Nói bao nhiêu lần rồi cũng bất tính là tật đấy. Một mình như tôi á, tôi đi kiếm tiền hàng ngày thoải mái ăn, tôi chả cần đi xin ai cả. Bà thì nói thế thôi. Bà cũng bây giờ ở với con gái thì như thế thôi, không thì bà cũng chẳng kiếm được đâu. Tôi ở với con gái thì tôi không kiếm được thật, nhưng mà có ngày tôi vẫn đi kiếm. Chẳng qua tôi với con gái tôi làm vườn linh tinh thì tôi không có thời gian Tôi cũng thôi. đi kiếm mà, nhưng mà không đủ ăn. Một mình mà kiếm không đủ ăn á. Tôi cũng còn kiếm được xong mua gạo nè, mua thịt nè, mua rau này chẳng hao tiền à. Thì mẹ ở đấy tự đi kiếm tiền đi chứ. Đi kiếm tiền được thì ví dụ đi hôm nay đi bán hàng này hàng nọ được khoảng 200-300 nghìn thì mình chia ra. Ví dụ hôm nay ăn hết khoảng 50.000 thôi, xong ngày mai đi làm tiếp. Thì cứ làm như vậy thì tiền mới để dư được chứ. Chứ mẹ cứ đi làm bao nhiêu xong là ngày được 200-300 thì cũng tiêu hết cả ngày hôm đấy. Xong là ngày hôm sau là lười không đi là lại không có ăn rồi. Thì bây giờ lấy đâu ăn? Lấy đâu ra để mà có chỗ mà để, lấy tiền đâu mà để. Làm như vậy chả ăn hết à? Ít ra phải chịu khó góp một chút chứ. Mẹ cũng tiết kiệm mà con. Ví dụ hôm nay mẹ đi làm được 200 thì mẹ ăn 150. Còn mẹ vẫn tiết kiệm được 50.000 mà. Nhưng mẹ một Nhưng mà mình, vì sao lại không thấy? Lại nhưng hết mẹ rồi. một mình thế này ở đây á. Ví dụ làm thế này xong là đi mua đồ ăn nọ này nọ thì ăn ngày hết khoảng 50.000 là ok rồi, là đủ rồi. Mà ăn này hẳn hết 150 thì thế đâu ra. Bà ăn thế này á, chắc bà kiếm cả đầy bà chắc không dư được đồng nào đâu bà. Bà nói thế nào rồi chứ? Tôi tính cho bà xem nào. Còn mua thịt nè, mua gạo nè, mua mì chính nè, mỡ nè. Còn không đủ nhá, còn ăn tiết kiệm lắm, hết 150 nhá. Thế còn vẫn dư được 50.000 đấy. Thế thì tôi tính cho bà nhá. Bà đừng mua thịt nữa. Rau là bà ở đấy có mẹ con tôi gieo rau ở đấy rồi. Bà chỉ nhặt về nấu ăn thôi. Cái số tiền 50.000 đấy thì bà mua gạo thôi. Để dư cái 150 đi. Thế chẳng dư nhiều hơn à? Bà lấy rau tôi ăn đấy. Lấy ăn thì thoải mái bà lấy ăn tôi không chửi. Nhưng mà miễn bà đừng lấy nhặt rau tôi đi bán nhá. Nhưng mà tôi nào cũng bảo tôi ăn rau xanh thế này chẳng bằng cả rang hết à. Thì mẹ làm 2-3 ngày, ví dụ mẹ làm 2-3 ngày xong mẹ trừ khoảng 100.000 mẹ mua đi. Mua là mình ăn, ví dụ mỗi bữa mình ăn ít thôi. Thì tính ra thì nó chạy được tiết kiệm mà. Chứ cứ bữa nào cũng đi đến được bao nhiêu xong là xào bấy nhiêu đi. Từ đấy là già nữa. Nhưng mà thịt thì cũng phải mua nhiều, 1 cân mới đủ ăn. Bà ăn nhiều Mình thế này. lấy khoảng 5 lạng thôi thì Này khoảng con tôi á, 1-2 ngày ăn một lần thôi. bà xem tôi nói nhá. Ừ. Này con tôi này, con rể này. Tôi chỉ ăn 5 lạng thôi, còn một đĩa thôi là tôi ăn một bát rau xanh nữa là đủ rồi. Mình cũng phải tiết kiệm một tí chứ. Ăn như mẹ. Cứ mà thấy bao nhiêu là ăn bao nhiêu thì làm lấy đâu mà có tiền dư. 5 lạng sao đủ ăn? Sao không đủ, mình ăn ít thôi lá. Có phải mà thấy bao nhiêu mình bà mà ăn hẳn 1 cân. Tôi có nói nhiều đó. Bây giờ ấy mẹ không ấy đâu, đi về đi. Thôi con ạ, nếu con không cho mẹ ở đây thật thì con cho mẹ xin tí gạo. Bây giờ con làm sao cho mẹ ở đây được. Vừa mới lên đây chưa chi đã cái nó om sòm rồi.
đẩy ngã nhau hết rồi. Cho ở đây làm sao được? Thế các con không cho ở thật thì cho mẹ xin tí gạo, xong mẹ về. Vậy cho mày cần gạo không? Hay em chạy đi lấy ít về cho bà đi. Hôm nay con không ở nhà xin cả con dâu cũng không cho mẹ đâu. hay là con lên Ai mà tí tặng gạo. mẹ. Con nó không cho đâu. Làm thì chịu làm. Tôi nghĩ là bà vẫn còn trẻ vẫn còn làm được mà sao không chịu khó làm đi. Mà lâu lâu tôi về xin một tí gạo thì mà có gì đâu bà. Chắc là làm một ngày nghỉ 2, 3, 4 ngày thôi lại đi làm. Không. Cái này thì kiếm đâu ăn. Mẹ cũng đi kiếm mà. Chịu luôn. Nhưng bà sống tốt đấy, ở với mẹ con tôi đấy, có phải mà đi xin đâu mà cái đấy là lỗi tại bà thôi. Tôi không nói nhiều đâu. Cũng đi kiếm suốt mà. Nhưng mà bà ăn to quá, mình cũng phải ăn biết ăn tiết kiệm một tí chứ. Chứ mà ăn to thế này thì tôi chịu. Ăn tiết kiệm như bà hay mẹ con bà ấy thì tiết kiệm thế này nó gầy nhom đây. Sao mà khỏe được. Bà nói tôi gầy nhom á? Tôi ăn tiết kiệm thế. Mẹ con tôi đi làm suốt đây. Đây. Ô. Gạo ấy. Mẹ cầm mày ăn đi, cái này cũng được mấy ngày rồi đấy. Được bằng bé. Ôi vâng. Được này cũng nhiều rồi đấy. Xong về ăn xong là chịu khó đi làm cái gì kiếm tiền đi, không phải suốt ngày về đây xin xỏ Đây đâu đấy. là về đây đâu. Các con cho gạo thế này, Tôi xin đấy. bà về ăn. Ô con ơi. Cho Gì mẹ xin nữa? tí quả nữa nhá. Không được đâu. Quả đấy con lấy về để cho vợ con ăn đâu. Ôi cho mẹ xin mấy quả. Thôi lấy đi. Đúng là mẹ ăn tham thật. Thế cái gì mà xin cái đấy? Cho vào đây bảo ạ. Được rồi. Mẹ lấy thế được rồi. Cái mẹ muốn ăn quả xoài nữa. Được, lấy thêm quả xoài được rồi, để ít cho vợ con được thôi. Quả cam. Đúng là người ăn tham thật. Mẹ lấy nhiều đi. Được rồi. Bà ơi, bà bảo không cho đấy. Tôi được một bao tôi về đây. Về đi. Thế không có nhìn mà Thôi, bà. mẹ mẹ về lấy nhá. cái bao gạo này về sau là ăn sau là không phải là sau kiếm tiền nhá. Các bạn ăn hết sau là lại lên đây xin của con đâu. Vâng, mẹ biết rồi. Đúng là người ăn tham thật. Con về con đường nhá, cái bà thì kiện thật đấy. Rồi, vậy. Ăn như bà. Mình về nhà ấy đi. Cái quả ăn anh Khi có nào một có quả tiền nhưng mà tiền. mẹ lấy thì Thua vẫn rồi. ít rồi. Con mẹ thua rồi. Vậy em đóng cái cổng kia mà cái gà thì mẹ về nhà ăn quả. Ôi giời. Thế bà về đến đây là tôi thấy có chịu thật. Vâng. Cái bà bán hãng cái căn nhà được 150 triệu. Nhưng mà nó lại cho con trai giữ rồi. Cất rồi. Không biết nó cất ở đâu. Ôi, người. Mẹ con đấy, mẹ không chịu được. Một tí lại lên đây xin. Khỏe thế nào? Các từ đi kiếm ăn còn nhiều mẹ còn thừa ăn đấy. Mẹ em biết tính mẹ con là lười ấy, chịu khó đi các chịu đi làm đâu. Nên mẹ em biết đấy, nói là Người to béo thế này đi làm còn khỏe hơn mẹ con mà. cứ bảo đi làm ngày đến 200 ăn hết tầm dưới. Nói thế chứ còn mình cái ta còn ăn hết còn âm mà gì Chương trình tiết kiệm là không có là phải rồi. Nhưng mẹ con á, kiếm được một ngày được 200-300 á, cũng phải tiết kiệm một tí chứ. còn không biết ăn này. Thế khi nào mẹ còn biết gì thế nào. Già rồi, biết nghĩ thì biết đến tuổi đấy cũng biết nghĩ rồi. Lần sau ấy, con đi làm thì con mua quà mua ít thôi. Mua nhiều quá cũng hết nhiều tiền lắm con. Mẹ cứ mua mẹ ăn này. Được rồi. Mẹ ăn đi mẹ. Con cũng phải ăn đấy con nhá. Bảo con đi. Ăn đi con gái. Ăn quả đi con. Vâng mẹ. Ăn đi mẹ. Vợ ăn. Vâng. Ăn mà, mẹ ăn mà. Vâng. Vợ khi ăn thịt nướng. Thế là cho ăn quả xong ấy. Và em ở nhà với mẹ nấu cơm nhé. Anh ra ngoài anh đi xem có sườn lợn ấy. Anh lấy ít về sau là bữa thêm ít gia vị nhé.
mẹ ước nướng cho vợ với mẹ ăn, lại còn xem còn có ít chân giò này, ít đờ hầm của bụng cho vợ. Là mình ăn cái này yếu. Thế con mua nhiều thế chẳng hết tiền con à con. Không sao đâu mẹ, ăn cứ ăn thôi mẹ, vấn đề gì đâu. Vậy thì thằng một bộ cho vợ con tí mẹ. Nhưng dạo này con thấy vợ con hay gầy sao ấy. Nó chỉ có làm việc lắm. Thế Vâng. mẹ đi đến đâu nó chỉ có cho mẹ đến đấy. Vâng. Rồi con ăn đi. Đến lúc ấy, mình làm việc ít thôi. Mình cố vào sức nhá. Không kiểu ốm ra ấy. Vậy, em với mẹ ăn đi. Anh phải thử đi ra ngoài đi. Thay quần áo này đi ra ngoài đi mua đồ ăn. Rồi bắt em với mẹ để đọc cân đấy. Con ăn đi. Ăn hết xong mẹ con đi cắm cơm này. Rồi con về.